1. Túc hạ an bình lập tướng, lòng bàn chân bằng phẳng không có lòi lõm. 2. Thiên phúc luân tướng, lòng bàn chân có bánh xe ngàn tâm trục và 1000 xoắn trôn ốc. 3. Trường chỉ tướng, chân tay mềm mại không thô cứng. 4. Mang võng tướng, kẻ tay chân có màn lưới mịn như tơ lụa. 5. Viên mãn tim tướng, các ngón tay chân tròn búp thon đầy. 6. Tốt thắng hữu tình tướng, gót chân dài rộng vuông tròn. 7. Túc giáp tướng, mu bàn chân nổi cao đầy đặn tương xứng với gót. 8. Túc đại tướng, đùi vế tròn chỉnh thon đẹp. 9. Thủ tý tướng, tay dài qua gối, lưng thẳng như núi. 10. Âm tàn tướng, nam căn giấu kín trong bụng. 11. Mao khổng tướng, mỗi chân lông chỉ sanh một sợi lông màu xanh mướt. 12. Hảo nhĩ tướng, vành tai lớn to dày, thùy châu đầy đặn tươi sáng rủ xuống vai. 13. Tế nị tướng, da mịn màng tươi nhuận không dính bụi. 14. Kim sắc tướng, thân hình có màu sắc như vàng kim. 15. Túc thất tướng, hai chân hai tay đôi vai và cổ bảy chỗ đầy đặn. 16. Kiên đảnh thù dự tướng, trán và vai tròn đầy. 17. Sứ long mãn tướng, hai nách đầy đặn không lõm. 18. Dung nghi đoan chánh tướng, thân hình đoan chánh không cong vẹo uốn éo. 19. Trang nghiêm tướng, thân cao thẳng uy nghi đỉnh đạt. 20. Hảo mãn tướng, thể tướng có các bề cao rộng, tỷ lệ thật cân đối. 21. Uy dung quảng đại tướng, phần thân trên từ ngực đến cằm nở rộng, uy dũng như sư tử vương. 22. Trượng quang tướng, thân có hào quang phát ra các phía dài một trượng. 23. Tứ thập sĩ tướng, có đủ 40 răng đều đặn và trắng như ngọc. 24. Mạch hầu tướng, tất cả hương vị đến ngài đều trở thành thượng vị. 25. Thiệt nhân tướng, lưỡi rộng dài và mềm mại với vị giác nhạy bén. 26. Thanh âm tướng, tiếng nói âm vang trong suốt, ở xa cũng nghe được. 27. Nga mi tướng, chân mày cong như cánh cung của trời thiên đế. 28. Mao mi tướng, lông mi mềm xanh biếc dày và thẳng. 29. Lam nhãn tướng, mắt ngời sáng và trong xanh như nước biển. 30. Bạch ngọc hào tướng, giữa hai chân mày có lông trắng phóng hào quang. 31. Mãn nguyệt tướng, mặt tròn sáng như vầng trăng tròn. 32. Nhục kế tướng, khuôn trán nổi lên một cục tròn ô sắc nị ca.